Chào mừng các bạn đến với phần 12 của Lam Rim. Và chúng ta đang nói về nơi mà Tâm Bi có trong 5 bước để đạt được tầm nhìn của Bồ Tát này, Bồ Đề Tâm. Chúng ta đã đến bước thứ 5, đó là Tâm Bi. Chúng ta phần nào đó đang tạm dừng ở đây để xem làm thế nào mà Tâm Bi thì giống như trung tâm của cánh quạt. Tất cả những bước khác trong 7 bước, chúng xoay quanh Tâm Bi. Bằng cách nào đó, Tâm Bi là gốc rễ của tâm từ tốt đẹp và gốc rễ của việc nhận ra mọi người đã từng là mẹ của tôi, nghĩ về những gì họ đã làm, suy ngẫm để báo đáp họ. Bằng cách nào đó, Tâm Bi là trung tâm của tất cả 7 bước để đạt được Bồ Đề Tâm trong hệ thống này của Ngài Atisa, Đức Atisa. Vì vậy, chúng ta sẽ tiếp tục chủ đề đó. Và ở đây, ngay lúc bắt đầu, chúng ta sẽ nhận được một trích dẫn từ đạo sư Chandrakirti Nguyệt Xứng. Vì vậy, Ngài Pabongka Rinpoche, Ngài sẽ lấy ra một trích dẫn từ đạo sư Chandrakirti. Tôi đã làm việc trên một bản luận giải vô cùng tuyệt vời của J. T. Tsongkhapa về cuốn sách này của Ngài Chandrakirti được gọi là Nhập Trung Đạo, và cuốn sách của Ngài Tsongkhapa được gọi là Gompo Rapsel, mà có nghĩa là làm sáng tỏ hoặc soi sáng suy nghĩ đích thực của Ngài Chandrakirti. Vì vậy, để đi vào chủ đề này, chúng ta hãy nói về một tầm nhìn đặc biệt mà J. Tsongkhapa đã có. Đây là bức ảnh của nó. Tôi đã viết một tiểu sử dài về Ngài T. Tsongkhapa. Việc này đã tốn nhiều năm của tôi. Cảnh tượng đặc biệt này là năm 1397. Các bạn có thể thấy J. Tsongkhapa ngồi ở phía dưới cùng trong y áo màu vàng. Ngài đang có một tầm nhìn. Tôi nghĩ nếu ngày tháng của tôi là chính xác thì đó là vào mùa thu năm 1397. J. Tsongkhapa đi vào tầm nhìn tuyệt vời này, nơi mà Ngài nhìn thấy tất cả những người thầy vĩ đại về tính không trong lịch sử, những người thầy chính yếu. Các bạn có thể thấy ở đây, Ngài Nagarjuna, Long Thọ ở trên cùng. Và sau đó chúng ta sẽ có Ngài Buddha Palita, Phật hộ, người đã viết những luận giải về Ngài Nagarjuna. Tiếp đó chúng ta có lẽ sẽ có Ngài Bhavaviveka Thanh Biện, người mà đã phàn nàn về luận giải của Ngài Buddha Palita. Và sau đó Ngài Chandrakirti, người mà đã phàn nàn về Ngài Bhavaviveka, về việc phàn nàn về bản luận giải của Ngài Buddha Palita. Dù sao đi nữa, các bạn sẽ có tất cả những người thầy vĩ đại của dòng truyền thừa về tính không ở đây trong tầm nhìn này. Và có một truyền thống nói rằng đây là khi J. Tsongkhapa đã nhìn thấy tính không trực tiếp. Mọi người thường hỏi tôi, J. Tsongkhapa có phải là Aya không? Và đó là câu hỏi được đề cập duy nhất trong cảnh này. Trong những luận giải về phần này của cuộc đời Ngài, khoảnh khắc này trong cuộc đời của Ngài mà cùng chung với dường như Ngài đã nhìn thấy được quyển sách của Ngài Buddha Palita đã được viết ra trên bầu trời hay gì đó. Và sau đó họ nói rằng trong suốt thời gian đó, Ngài đã có được nhận thức trực tiếp về tính không. Vậy nên đó là một truyền thống. Tôi nghĩ vì Ngài Pabongka Rinpoche sẽ giải thích vai trò của Tâm Bi bằng cách đi vào cuốn sách vĩ đại của Ngài Chandrakirti, Nhập Trung Đạo. Tại sao chúng ta không đi đến phần luận giải của J. Tsongkhapa về bài thơ này? Bởi vì tôi đã đang làm việc trên bản luận giải đó trong khoảng 7 năm và nó rất tuyệt vời. Vậy nên chúng ta hãy bắt đầu nào. Đem đến lời quay khẳng, Ngài Chandrakirti Huy Hoàng, Yupa Sampathoma. Khi Ngài ấy bắt đầu viết tác phẩm kinh điển tuyệt vời lần đầu tiên của Ngài về Madhyamakavatara, Nhập Trung Đạo. Nhân tiện, trung đạo trong trường hợp đó không có nghĩa là trung đạo triết học, nó có nghĩa là văn bản gốc của Ngài Nagarjuna được gọi là trí tuệ. Vì vậy, Ngài Chandrakirti nói, ở phần đầu của cuốn sách vĩ đại nhất của Ngài ấy, một trong những cuốn sách vĩ đại nhất từng được viết về tính không, Ngài Chandrakirti, đạo sư Chandrakirti không đảnh lễ với tính không, và Ngài không đảnh lễ với trí tuệ, và Ngài không đảnh lễ với Bồ Đề Tâm, Ngài đảnh lễ với Tâm Bi.
Và Ngài nói, có một lý do. Vậy nên nó phù hợp với Lam Rim một cách đáng yêu, mà anh chàng Lam Rim đã đánh trộm bài thơ đó cho Lam Rim. Ngài Chandrakirti nói, các con muốn hiểu tính không hả? Thì hãy có được tâm bi. Sau đó mọi người kiểu như, cái gì? Con đã nghĩ con phải thiền định về Samatha, Vipassana. Không, hãy có được tâm bi. Tại sao và như thế nào? Chúng ta sẽ đi qua điều đó ngày hôm nay. Đó là mục tiêu của chúng ta. Khang chia có nghĩa là bởi vì. Xin nhia, tâm từ. Và riêng tâm từ là hạt giống. Xá bần trong dòng thứ hai cho những mùa vụ tươi tốt bội thu này của chư Phật. Và nó giống như hạt giống để gieo trồng các vụ mùa của sự giác ngộ. Nhưng nó cũng giống như nước mà các bạn thêm vào. Hôm qua chúng ta đã có Thốc Thà Phà Sốm. Tôi chắc rằng các bạn còn nhớ Thốc Thà Phà Sốm. Bắt đầu, kết thúc và ở giữa. Vì vậy, Ngài Chandrakirti nói, nhìn này, tại sao tâm bi là trung tâm của 7 bước? Tại sao Ngài Tsongkhapa đã trình bày tâm bi như là trung tâm của 7 bước dẫn đến Bồ Đề Tâm? Tại sao Ngài đã trình bày nó như là chủ đề trung tâm hoặc phần giữa của toàn bộ cỗ máy? Ngài nói, có 3 lý do. Thốc, tha và. Ban đầu, các bạn cần tâm bi. Ở giữa, các bạn cần tâm bi. Và cuối cùng, các bạn cần tâm bi. Và trong những dòng mở đầu của cuốn sách nổi tiếng của mình về tính không, Ngài Chandrakirti nói, nó giống như hạt giống, nó giống như nước, và nó giống như quả. Nó giống như hạt giống, nó giống như nước, và nó giống như quả. Hạt giống của cây ăn quả mà các bạn trồng thì giống như nước mà các bạn tưới lên cây trước khi nó ra quả. Và sau đó nó giống như quả mà các bạn có thể tận hưởng một khi cây lớn lên và cho ra quả. Vậy nên, tâm bi có một vị trí Thốc Thà Phà trong phần đầu của tất cả quá trình này giống như hạt giống. Ở giữa quá trình này giống như tưới nước cho khu vườn của các bạn mỗi ngày. Và sau đó ở cuối quá trình này giống như việc ăn những quả mà phát triển từ khu vườn của các bạn. Và sau đó Ngài Chandrakirti nói, đó là lý do tại sao tôi đang không đảnh lễ với trí tuệ. Tôi đang không đảnh lễ với tính không. Ở phần đầu cuốn sách của tôi đang đảnh lễ với tâm bi, bởi vì đó là hạt giống, đó là nước và đó là quả. Có nghĩa là các bạn sẽ tận hưởng nó, ăn nó sau này. Nó giống như sự chín của quả. Dekya, vì lý do đó, tôi sẽ đảnh lễ với tâm bi. Được rồi. Bây giờ tôi nghĩ nó sẽ rất vui, vì Lam Rim này đang diễn ra quá nhanh. Dù là chúng ta thêm một điều gì đó nữa. Vậy nên chúng ta hãy nhìn xem những gì Ngài Tsongkhapa phải nói về bài thơ này của Ngài Chandrakirti. Hãy cùng nhìn xem lời giải thích của Ngài Tsongkhapa. Một lần nữa, tôi đã thêm phần này. Đây là Gompo Rapsel, sự soi sáng về suy nghĩ đích thực của Tsongkhapa. Và chúng ta hãy cùng nhau đọc nhé, bởi vì Lam Rim này đang đi quá nhanh. Chúng ta sẽ hoàn thành trong 15-20 năm. Chúng ta hãy làm cho nó chậm lại một chút. Hãy nhìn này, chúng ta có 2 mục tiêu tâm linh quan trọng trong cuốn sách này của Ngài Chandrakirti, của Đạo sư Chandrakirti. Chúng là gì? Chamchukgisem. Chúng ta muốn đến được tầm nhìn Bồ Tát đó. Chúng ta muốn có được ước nguyện cho sự giác ngộ. Và chúng ta muốn Nisume Payesi. Chúng ta muốn trí tuệ, không thể chia cắt được. Trí tuệ mà thoát khỏi 2 điều. Trí tuệ mà thoát khỏi 2 điều. Và người ta gọi nó là bất nhị nguyên, hoặc điều gì đó tương tự. Và tôi cảm thấy một chút không thoải mái với từ này. Mọi người nghĩ nó có nghĩa là khi các bạn nhìn thấy tính không, không có tôi và không có tính không. Bất nhị nguyên. Tôi chìm vào tính không, không có người nhận biết và không có sự nhận biết.
Mọi người nói, đó là tính bất nhị nguyên. Đó không phải là tính bất nhị nguyên. Bất nhị nguyên có nghĩa là khác biệt, sự khác biệt. Sự khác biệt có nghĩa là gì? Nó có nghĩa là có sự khác biệt giữa cách người này hành động và cách người này thực sự là. Có một sự khác biệt. Ông ấy nói, ông ấy là một giảng viên Lam Rim và ông ấy không bao giờ thiền định. Đó là một sự khác biệt. Đó là một sự khác biệt. Vì vậy, sự khác biệt có nghĩa là nó trông giống như là một cách và nó thực sự là một cách khác. Và đó là ý nghĩa của nhị nguyên trong đạo Phật. Nó có nghĩa là sự khác biệt. Điều đó có nghĩa là chúng không khớp nhau. Cách mọi thứ là và cách mà mọi thứ trông như không khớp nhau. Nó trông giống như chồng của các bạn khó chịu trong nhà bếp bởi vì anh ấy đã có một ngày vất vả trong công việc của mình. Nhưng những gì thực sự đang xảy ra là do các bạn đã mắng các con của mình tối qua, vậy nên chúng không khớp nhau. Có một sự khác biệt giữa cách nó trông như là và cách nó là. Khi các bạn nắm bắt được sự khác biệt, khi các bạn nhận biết rõ công việc ngày hôm nay của anh ấy vất vả như thế nào, không liên quan đến tâm trạng của anh ấy. Tâm trạng của anh ấy đang đến từ cách các bạn đã đối xử với các con của mình tuần trước, thì các bạn giải phóng bản thân ra khỏi tính nhị nguyên này. Đó là tất cả. Cách nó trông như là và cách nó thực sự là thì không khớp nhau. Đó được gọi là bất nhị nguyên. Khi các bạn tìm ra nó, chúng ta gọi nó là trí tuệ bất nhị nguyên. Không còn nhìn thấy hai thứ khác nhau nữa. Nó nhìn thấy một điều, tôi đã la mắng các con của tôi. Nó không nhìn thấy một người chồng khó chịu bởi vì anh ấy đói hoặc điều gì đó tương tự như thế. Mặc dù các ông chồng thì khó chịu khi họ đói, đúng không? Ít nhất ông chồng này là như thế. Vì vậy đừng quên, khi tôi nói bất nhị nguyên, nó có nghĩa là cách anh ấy trông như là và cách anh ấy thực sự là sẽ khớp nhau bây giờ. Bất nhị nguyên. Bây giờ chúng ta sẽ khớp với nhau. Anh ấy khó chịu bởi vì tôi đã la mắng các con của mình tuần trước. Bây giờ nó khớp nhau. Vì vậy, Ngài nói, hai mục tiêu tâm linh lớn ở đây là Bồ Đề Tâm, ước nguyện trở thành một vị Phật để giúp đỡ tất cả chúng sinh nhảy giữa các hành tinh. Và trí tuệ này không còn tách biệt. Bây giờ, trí tuệ này nhìn thấy điều gì đang thực sự diễn ra. Sau đó, Ngài nói một điều thú vị. Đây là Ngài Chandrakirti. Đây là nguồn gốc của tất cả các cuốn sách về tính không ở Tây Tạng, Ngài Chandrakirti. Ngài nói, gốc rễ của hai điều đó là tâm bi. Họ kiểu như, cái gì? Được rồi, tôi hiểu Bồ Đề Tâm. Tôi hiểu rằng tâm bi có thể là gốc rễ của Bồ Đề Tâm. Tôi hiểu điều đó hợp lý. Các bạn phải có tâm bi, bước thứ 5 trong số 7 bước để có được tầm nhìn này của một vị Bồ Tát. Tại sao tâm bi lại dẫn các bạn hiểu người chồng của các bạn trong nhà bếp? Bây giờ phần đó tôi không chấp nhận được. Nhưng Ngài Chandrakirti thì khẳng định, trong những dòng đầu tiên của cuốn sách của tôi về tính không, tôi sẽ không nói về tính không. Tôi sẽ nói về nguyên nhân của tính không, bởi vì điều đó quan trọng hơn. Nguyên nhân là gì? Tâm bi. Cái gì? Chà, các bậc A-la-hán thấp hơn không thể nhìn thấy tính không, phải không? Nó trở nên khó hiểu, phải không? Vì vậy chúng ta sẽ khám phá điều đó trong lớp học này. Tôi sẽ không nói cho các bạn biết câu trả lời. Tôi muốn các bạn suy nghĩ về nó. Tôi muốn các bạn tìm ra nó. Đó là bài tập về nhà của các bạn cho 10 năm tới hoặc lâu hơn. Ngài Chandrakirti từ chối đảnh lễ với trí tuệ. Ngài từ chối đảnh lễ với sự nhận thức về tính không. Ngài nói không. Tâm bi là nguyên nhân của điều đó. Việc nhìn thấy tính không một cách trực tiếp. Vậy nên, chúng ta hãy đảnh lễ với điều đó. Nhân tiện, nó cũng là nguyên nhân của Bồ Tát. Và nhân tiện, Ngài tiến thêm một bước nữa. Tâm bi tạo ra Bồ Đề Tâm và sự nhận thức về tính không. Và chúng tạo ra các vị A-la-hán và các vị Phật. Vì vậy, Ngài thể hiện như thế. Tâm bi tạo ra sự hiểu biết về tính không và Bồ Đề Tâm. Và nó tạo ra các vị Phật và các vị A-la-hán. Như thế. Ngài có một dòng chảy như thế. Bây giờ tôi sẽ đọc cho các bạn Ngài Tsongkhapa. Và các bạn sẽ hiểu ra tại sao Ngài ấy đảnh lễ với tâm bi và nói rằng nó tạo ra trí tuệ. Điều đó thật khó hiểu.
Ngài Chandrakirti muốn nói rằng Bồ Đề Tâm và quá trình nhìn thấy tính không trực tiếp và tâm bi. Tâm bi là quan trọng nhất. Đó là gốc rễ. So nhi có nghĩa là giống như chúng ta có nói trong Lam Sồn Nam Sùng, 3 con đường chính yếu, trọng yếu là tâm bi. Se ne kháng xua se so sung sậu. Đó là lý do tại sao Ngài đã viết bài thơ này. Ở đây, chúng ta có thể thấy bức ảnh của một cái cây với một chùm rễ to. Tôi đã cố gắng tìm ra một thứ nó giống như một cái rễ, mà dẫn đến 2 cái rễ, mà dẫn đến cái cây. Cái cây là Phật quả và Niết Bàn. 2 cái rễ này là sự nhận thức về tính không và Bồ Đề Tâm. Và gốc rễ của những điều đó là tâm bi. Tuyệt lắm. Vậy nên tôi đã cố gắng tìm một bức ảnh cho điều đó. Chúc may mắn. Đây là bức ảnh gần giống nhất mà tôi có thể tìm thấy. Được rồi. Bây giờ chúng ta hãy quay trở lại với văn bản. Sau đó, Ngài Tsongkhapa sử dụng bài thơ. Ông ấy trích dẫn bài thơ. Bây giờ tôi sẽ chuyển sang Kanghichir. Các bạn có thể nghĩ về những vị Phật như những loại cây trồng. Các bạn có thể nghĩ về vị Phật như là cây ăn quả. Pachi, những loại cây chủ yếu mà các bạn đã trồng ở Costa Rica là gì? Có cây ăn quả nào không? Cây cà phê thì sao? Không, nhiều loại trộn lẫn. Chúng ta hãy dùng cây cà phê vì tôi đang có hứng thú với nó. Cây cà phê hay bụi cây cà phê nhỉ? Vì vậy, Phật quả là bụi cây cà phê. Tôi đoán vậy. Không phù hợp lắm. Nó giống như cây trồng hơn. Hãy cho là bắp đi. Điều đầu tiên các bạn cần cho một cái cây là một hạt giống. Do đó các bạn cần có tâm bi. Padu, ở giữa, tâm bi rất quan trọng vì nó giống như nước mà các bạn tưới vào hạt giống. Và cuối cùng, sau khi cây ăn quả lớn lên, người ta có thể ăn những quả xoài đó mãi mãi. Phật quả, nê là tôi sẽ đi đến. Ngài Chandrakirti đang nói rằng tôi đang đảnh lễ ở phần đầu cuốn sách của tôi, không phải với sự nhận thức về tính không, và cũng không phải với Bồ Đề Tâm, mà là với nguyên nhân của cả hai điều đó, đó là tâm bi. Bởi vì đây là bài thơ mở đầu của cuốn sách, mà là cuốn sách gốc của tất cả các cuốn sách về tính không ở Tây Tạng. Hãy chuyển sang dòng tiếp theo, đoạn tiếp theo. Điểm mấu chốt của đoạn tiếp theo này là Ngài Chandrakirti nói tâm từ và chỉ có tâm từ là gốc rễ chính yếu. Tâm từ và chỉ có tâm từ là gốc rễ chính yếu. Và khi đó, ý của Ngài là, vâng, tôi đang so sánh tâm từ với 3 giai đoạn trong sự phát triển của một cây ăn quả. Tôi đang so sánh tâm từ với 3 giai đoạn trong sự phát triển của một cây ăn quả. Nhưng xin hãy nhớ rằng tôi đang nói về cùng một tâm từ. Hạt giống là tâm từ, nước là tâm từ, quả của cây là tâm từ, cả ba đều là tâm từ. Xin lỗi, tâm bi. Được rồi, tôi sẽ bắt đầu đoạn tiếp theo. Ở đây các bạn có một bức ảnh của một cái cây và một số quả, hoặc một số bông hoa trên cây. Vâng, tôi đã chụp bức ảnh này ở nhà tôi vài ngày trước. Tôi đã trồng một cây đào. Tôi đã trồng 2 cây đào trong cái hố đen. Ý tôi là quán cà phê cây đào. Sau đó, tôi đã có thêm một cây, vì vậy tôi đã mang nó về nhà và tôi đã trồng nó ở đó.
Nó đã phát triển rất tốt và đây là năm đầu tiên. Thường thì các bạn sẽ không thu được quả vào năm đầu tiên, nhưng nó đã ra hoa. Cả cây ra hoa vào năm đầu tiên. Nó là một cái cây bé con, bé con, bé con. Nhưng đây là những bông hoa. Vì vậy, khi các bạn nhìn vào bức ảnh đó, các bạn có thể nghĩ đến những bông hoa cũng giống như quả của cây. Cái cây là... Và sau đó là nước, thứ mà tôi đã tưới lên cây suốt cả mùa đông. Và sau đó là hạt giống từ cái hố của cây đào mà chúng tôi trồng cái cây. Được rồi, chúng ta sẽ bắt đầu ngay với thốc mà. Đó là đoạn bắt đầu với thốc mà. Điều quan trọng lúc bắt đầu là các bạn phải có một hạt giống. Nếu các bạn muốn chăm sóc tất cả chúng hữu tình, những người đang đau khổ giống như mẹ của các bạn, những người bị mù và trở nên điên loạn và sắp rơi khỏi một vách núi, tôi sẽ đưa tất cả chúng hữu tình này ra khỏi vòng luân hồi. Tôi sẽ đưa họ đến sự giác ngộ. Vậy đó không phải là bản chất của Bồ Đề Tâm sao? Vậy thật là dễ dàng. Các bạn phải muốn đưa mọi người ra khỏi nỗi đau. Nếu các bạn muốn đạt được Phật quả để giúp tất cả chúng hữu tình, đầu tiên các bạn phải muốn đưa họ ra khỏi rắc rối. Sau đó các bạn có thể có Bồ Đề Tâm. Vì vậy, đầu tiên các bạn phải có tâm bi. Và sau đó các bạn có thể có Bồ Đề Tâm. Và tôi sẽ nói, đầu tiên các bạn phải cảm nhận nỗi đau của họ trước khi các bạn có thể muốn kéo họ ra khỏi nỗi đau của họ. Đầu tiên, các bạn phải cảm nhận. Đầu tiên, các bạn phải cảm nhận điều mà người khác đang cảm nhận trước khi các bạn muốn cứu họ. Vậy nên Bồ Đề Tâm thì giống như các bạn muốn cứu họ, nhưng trước tiên các bạn phải cảm nhận những gì họ đang cảm nhận. Nếu không, các bạn sẽ không muốn cứu họ. Các bạn phải tưởng tượng sẽ ra sao nếu bị điên và mù và đứng trên một vách núi trước khi các bạn có thể cố gắng để giúp mẹ của các bạn. Các bạn phải tưởng tượng cảm giác của bà ấy ra sao. Mẹ của các bạn cảm thấy như thế nào? Được rồi, nhưng chúng ta đang chờ đợi. Tôi không biết, các bạn thì sao? Paul và Patty, Tristina, tôi đang chờ đợi để xem làm thế nào. Ngài sẽ kết nối nó với việc nhìn thấy tiếng không? Tôi có thể hiểu được phần Bồ Đề Tâm. Chúng ta hãy tiếp tục. Vâng, nếu tôi thực sự muốn giúp mẹ của tôi phải có sức mạnh để giúp mẹ của tôi. Và vì thế, tôi cần phải trở thành một vị Phật. Vì vậy, tôi sẽ phải trở thành một vị Phật. Được rồi, điều đó thì rõ ràng rồi. Vậy nên đừng quên, đôi khi Bồ Đề Tâm được gọi là tình trạng của tâm trí với hai sự tập trung. Chúng là gì? Tôi đang tập trung vào những người khác và tôi muốn đạt được Phật quả. Và vì vậy, nó được gọi là tâm trí với hai sự tập trung. Và đôi khi Bồ Đề Tâm được gọi là tâm trí với hai sự tập trung. Bây giờ, theo như phần này, về việc đạt được Phật quả. Được rồi, tôi muốn giúp mọi người, vậy nên tôi sẽ phải đạt được Phật quả. Đoạn tiếp theo. Tôi có bức ảnh này, tôi đã tìm thấy. Tôi không biết nữa, đó là loại đẩy nó. Trong DCI, chúng tôi gọi nó... Các bạn gọi nó là gì? Kỹ thuật đảo ngược. Tôi đã từng đến Thụy Sĩ cho những buổi trình diễn trang sức. Và sẽ có 10.000 người ở đó đang trình diễn trang sức. Không thể tin được. Basel, Thụy Sĩ mỗi năm. Mọi người sẽ đi đến đó để mua trang sức. Nhưng các nhà sản xuất sẽ đi đến đó để mua trang sức của các công ty khác và đánh cắp nó. Vì vậy, các bạn thấy đấy, các bạn đi đến buổi trình diễn thương mại. Các khán giả đang tụ tập ở phía trước một sản phẩm mới và các bạn đến và mua một cái. Mặc dù nó sẽ giúp cho đối thủ cạnh tranh của các bạn vẫn mua một cái. Thậm chí, nếu nó là 10.000 đô, các bạn vẫn mua một cái và các bạn mang nó về nhà và các bạn tháo rời nó ra và các bạn tìm hiểu làm thế nào mà họ làm ra nó. Đó được gọi là kỹ thuật đảo ngược.
và nó rất phổ biến trong tất cả mọi thứ, mọi loại sản phẩm. Các bạn đi mua máy in mới nhất và sau đó các bạn tháo rời nó ra và các bạn tìm hiểu cách để sao chép nó. Như sau, đó được gọi là kỹ thuật đảo ngược. Vậy nên những gì tôi muốn nói là hãy bắt đầu với sự giác ngộ và chúng ta hãy quay ngược trở lại Bồ Đề Tâm và nhận thức về tính không và sau đó chúng ta sẽ quay ngược trở lại với tâm bi. Được rồi. Các bạn không thể. Bây giờ đây là phần tính không. $100 cho bất cứ ai có thể nói điều đó với tôi đầu tiên. Các bạn đã sẵn sàng chưa? Nhân tiện, tôi không áp dụng nó cho mọi người ở nhà. Tôi chỉ áp dụng nó cho những người ở đây. $100. Đây là câu mà Ngài Tsongkhapa giải thích câu hỏi của chúng ta, nhưng nó không rõ ràng. Đem ra bài đàm tra hoạt tế. Nghe này, Ngài đã hứa phải không? Cái gì? Con sẽ đạt được sự giác ngộ vì tất cả những người mẹ của con. Đúng, vì điều đó các bạn sẽ phải thực hành 6 sự hoàn hảo, ba la mật. Vậy thì, tính không? Thôi nào, $100. Thôi nào, nói gì đi chứ? Hiểu về tính không? Tôi sẽ nói lại lần nữa. Đây là những gì Ngài ấy nói. Để hoàn thành ước nguyện của Bồ Đề Tâm, các bạn sẽ phải trở thành một vị Phật. Để trở thành một vị Phật, các bạn sẽ phải làm theo 6 sự hoàn hảo. Đó là lý do tại sao tôi nói tính không là gốc rễ. Được kết nối đến sự hoàn hảo. Một người cảm nhận những gì người khác cảm nhận. Không. Bởi vì các bạn nhìn thấy tính không? Không. Được rồi, với phần thưởng $50. Sự hoàn hảo thứ 6 được cho là kết quả. Xin lỗi. 5 sự hoàn hảo đầu tiên được cho là kết quả của sự hoàn hảo thứ 6. Ví dụ, thực hành sự cho đi chỉ là một sự hoàn hảo nếu các bạn làm điều đó với tính không. Yeah, vậy nên đó là câu trả lời $20. Được rồi, câu trả lời $20. Thật tuyệt phải không? Ngài nói, những bí mật đã được giải quyết. Bí mật gì? Tâm bi là gốc rễ của việc nhìn thấy tính không? Đúng thế. Tại sao? Tâm bi muốn trở thành một vị Phật. Được rồi, điều đó có nghĩa là tâm bi muốn thực hành 6 sự hoàn hảo. Được rồi, nhưng một sự hoàn hảo không phải là một sự hoàn hảo trừ khi các bạn thực hành nó với sự nhận thức về tính không. Vì vậy, tâm bi dẫn đến sự nhận thức về tính không. Bởi vì tâm bi dẫn đến các chủ đích của việc thực hành tính không. Vậy nên các bạn có thể trở thành một vị Phật. Các bạn hiểu chưa? Yeah! Được rồi, các bí mật đã được giải quyết. Chúng ta có thể bỏ qua phần còn lại của câu đó. Chúng ta hãy đi đến dòng cuối cùng ở đây. Câu thơ cuối cùng ở đây. Và Ngài đang quay trở lại với tác phẩm Chuỗi Ngọc Quý. Ratnavali. Vali hoặc Vali, tôi không rõ. Chúng ta sẽ trở lại Chuỗi Ngọc Quý của Ngài Ayya Nagarjuna. Và đây là câu thơ cuối cùng cho lớp học của chúng ta. Don đi là gống nề rin chen changwale. Ngài Ayya Nagarjuna đang nói về cùng một ý tưởng trong Chuỗi Ngọc Quý của Ngài. Khi Ngài nói, Ngài ấy nói, này các bạn, nếu các bạn có tí não nào, điều này đậm chất của Ngài Nagarjuna, dòng cuối cùng, xem giờ. Nếu các bạn có tí não nào, các bạn phải học Đại Thừa. Các bạn phải đi thẳng đến phương tiện tâm bi. Đó là cái gì? Nó bao gồm tâm bi và trí tuệ. Nó bao gồm tâm bi và trí tuệ. Đại Thừa chỉ là trí tuệ kết hôn với tâm bi. Đó là tất cả. Có nghĩa là nếu các bạn nghĩ đó là một ý tưởng ngu ngốc thì các bạn chả có tí não nào. Có nghĩa là nếu các bạn nghĩ đó là một ý tưởng ngu ngốc để kết hợp trí tuệ với tâm bi,
để đạt được Phật quả và Bồ Đề Tâm, thì tôi e là các bạn không có tí não nào cả. Được rồi, chúng ta kết thúc lớp học. Các bạn làm tốt lắm, khâu kỹ thuật làm tốt lắm, và khâu âm thanh nữa. Cảm ơn các bạn. Và chúng tôi sẽ hẹn gặp lại các bạn trong lớp tiếp theo. Yeah!